Nó bắn càng là trúng ngay đầu luôn. You disappoint me. Này. One enemy remaining. Seconds left. Này. One enemy remaining. Đâu vậy đó. Last player. Dạ. Đúng nha. Từ hai đang đúng không? Thua rồi, mình thắng rồi, lộn, thắng rồi. Chở bơm. Dạ. Lớn á. One enemy remaining. Last player standing. Yes, please. A few moments later. One enemy remaining. All on the corner, both on corner. One enemy remaining. Nice, one more there. Yo, chào mừng anh em trở lại với Nipple Channel. Hôm nay ở tập cuối của series phân tích các agent cũng như role của họ, phần 2 của Duelist, chúng ta sẽ phân tích về hai agent có khả năng carry cực kỳ mạnh, đó chính là Ray và Reyna nhé. Cùng bắt đầu thôi, let's go. Đây là một sát thủ chính hiệu. Bộ skill của Reyna hỗ trợ cho bản thân trong việc công thủ nhịp nhàng. Lý do vì sao nói Reyna có xu hướng một sát thủ thì chúng ta cùng xem bộ kỹ năng của cô ta có gì nào. See, Clear. Reyna ném nhanh một con mắt có thể bay xuyên qua tường, làm mất tầm nhìn của kẻ địch nếu nhìn vào nó. Kỹ năng chỉ tồn tại trong vài giây và có thể bị kẻ địch phá hủy. Kill, Devour. Kẻ địch bị giết bởi cô ta sẽ để lại một show up tồn tại trong 3 giây. Nhấn nhanh phím kỹ năng để anh em có thể hồi lại được một lượng máu khá đáng kể. Khi sử dụng ultimate thì kỹ năng này sẽ tự động được kích hoạt mà không mất charge. Dismiss. Sử dụng chung thanh charge với Devour sẽ được hồi lại một charge sau mỗi trận. Khi sử dụng sẽ giúp cô ta tàng hình trong giây lát, nhưng nếu chưa kích hoạt ultimate từ trước thì kẻ địch sẽ vẫn nhìn thấy anh em. Còn nếu có thì Reyna sẽ hoàn toàn vô hình đối với kẻ địch. Embrace. Reyna cuồng hóa. Kỹ năng giúp cô ta tăng tốc độ bắn, giảm thời gian thay và nạp đạn rất đáng kể. Giết một cái địch khi kích hoạt sẽ làm mới lại thời gian hết hiệu lực của skill này. Những gì có thể nói về bộ kỹ năng của Reyna đó chính là nhẫn thuật chân chính. Với Sharingan làm mù đối thủ, tự hồi phục hay ẩn thân chi thuật, cô nàng Asian đến từ Mexico chính là hiện thân cho một cỗ máy chiến đấu độc lập mạnh mẽ. Reyna là sự lựa chọn hàng đầu cho người chơi có lối chơi gánh tìm và đảm bảo luôn là người tồn tại cuối cùng để giải quyết hết mọi tàn dư của cuộc chiến. Như bất kỳ agent nào cũng sẽ có điểm mạnh điểm yếu riêng của họ. Hãy cùng mình nghiên cứu về điểm mạnh và điểm yếu của Reyna nhé. Điểm mạnh của cô nàng agent có thể kể đến lối chơi độc lập không quá phụ thuộc vào đồng đội. Vì Reyna vừa có khả năng tấn công mạnh mẽ nhờ hai quả bom flash, đó chính là Lee, sau đó có thể tự hồi phục cho bản thân của mình. Nếu rơi vào tình huống nguy hiểm, cô ta có thể dùng Dismiss để tẩu thoát. Cho nên đây là một agent có kỹ năng chiến đấu rất cao và hoàn toàn không dựa dẫm vào đồng đội, cũng như là có thể tác chiến một mình được. Thứ hai, bộ kỹ năng cho phép Reyna có thể chiến đấu trong tình trạng bất lợi. Tình trạng bất lợi ở đây mình muốn nói tới đó là tình trạng mà khi đồng đội của bạn đã nằm xuống hết và bạn phải gồng gánh trách nhiệm để dẫn đồng đội đến chiến thắng. Vậy lối chơi nào sẽ giúp cho Reyna hoàn thành nhiệm vụ đó? Ngoài lối chơi tăng cơ mạnh mẽ như Phoenix, chúng ta có thể chọn lối chơi Lurker cho Reyna. Lurker ở đây có thể nói tẹt ra là móc lốp. Đây là một lối chơi độc lập, bạn sẽ không đi chung với đồng đội của mình, đảm bảo an toàn cho họ từ phía sau, tránh việc đối phương móc lốp đồng đội của bạn. Và trong trường hợp xấu nhất, nếu đồng đội của bạn đã nằm xuống hết, thì bạn là người cuối cùng còn sống để dọn dẹp chiến trường.
Với kỹ năng Ultimate của mình, Reyna hoàn toàn có thể hủy diệt toàn bộ mục tiêu trước mặt, sau đó thoát ẩn thoát hiện gây rối loạn cho đội hình team địch và dẫn đến những pha ace trong truyền thuyết. Bây giờ thì hãy nói đến điểm yếu của cô nàng Asian này. Vì hai kỹ năng quan trọng nhất đó chính là Devour và Dismiss đều chỉ có thể sử dụng sau khi bạn hạ gục đối phương. Vì vậy, hai kỹ năng này sẽ phế hoàn toàn nếu bạn không thể hạ gục đối thủ. Lối chơi hoạt động độc lập đòi Reyna phải có một khoảng không riêng của mình. Đây là điều gây khó chịu cho đồng đội và cũng như so với các duelist khác, cô ta không nặng tính chiến thuật bằng. Trong một đội hình có thể chọn từ 1 tới 2 duelist, người ta vẫn ưu tiên Phoenix hơn vì sự toàn diện của anh ấy, hay là Raze với khả năng hủy diệt từ 1 tới 2 đối thủ nhanh chóng. Với Reyna, người chơi phải biết tự điều phối cái tôi của họ, chiến đấu cùng đồng đội hoặc là đi một cách độc lập hiệu quả nhất, tránh trường hợp nằm xuống đáng tiếc để cho đồng đội vào thế 4 đến 5 rất khó khăn. Bây giờ mình và các bạn cùng tìm hiểu những điểm đáng lưu ý khi chơi Reyna nhé. Kỹ năng Dismiss khi không dùng Ultimate vẫn có thể bị nhìn thấy dù không chịu bất kỳ sát thương nào, nên hãy ưu tiên dùng nó cho việc tẩu thoát hơn là việc xông vào đối thủ nha. Và cũng giống như Jet, Reyna cần một thời gian delay để tái sử dụng vũ khí sau khi Dismiss, nên hãy nhớ rõ thời gian kết thúc của kỹ năng cũng như chọn cho mình một vị trí an toàn. Lee, bomb flash của Reyna có thể bị phá hủy, nên hãy tính toán và cẩn trọng một chút khi sử dụng nó nhé, bởi vì chỉ có 2 chạc thôi. Cuối cùng, ở bất kỳ tình huống nào, hãy cân nhắc việc xài Devour hay Dismiss sau khi hạ gục đối thủ. Đây là điều rất quan trọng vì đôi khi bạn không cần phải bắt buộc hồi phục hoàn toàn mà cần rút lui thật nhanh để đảm bảo số lượng thành viên cho team của bạn. Và đó là tất cả những điểm lưu ý khi chơi Reyna các bạn nhé. Giờ thì cùng tìm hiểu về nữ hoàng cháy nổ Raze. Trước khi đi sâu vào phân tích, hãy tìm hiểu qua bộ kỹ năng của cô nàng. Cô gái đến từ xứ sở Samba này có một kỹ năng cực kỳ khó chịu đối với các đối thủ của cô ta. Nếu team của anh em có thể ép được team đối thủ dồn vào một góc, thì Raze chính là sự kinh khủng không hề nhẹ đối với team địch. C. Boombot. Raze sẽ kích hoạt một con robot và cho nó chạy theo một đường thẳng về phía trước. Con robot này sẽ chuyển hướng khác nếu chạm phải tường. Nếu phát hiện kẻ địch, nó sẽ đuổi theo và phát nổ và gây ra một lượng tổn thương khá lớn cho kẻ địch. Ngoài ra, nó còn có thể bị phá hủy. Q. Blast Pack. Nếu một gói thuốc nổ lên bề mặt phía trước cô ta, kỹ năng gây sát thương cho kẻ địch trúng phải. Còn đối với bản thân Raze thì sẽ giúp cô ta bay lên không trung một khoảng ngắn khi đứng lên trên nó. E. Pen Cells. Raze sẽ ném một quả lựu đạn về phía trước, phát nổ 2 lần và gây sát thương cho toàn bộ người đứng trong vùng ảnh hưởng của nó. X. Showstopper. Bắn một quả đạn rocket màu mè hoa lá hẹ về phía trước, phát nổ khi chạm vào bất kỳ bề mặt nào và chắc chắn hạ gục được kẻ địch nếu trúng phải nó. Raze sẽ hoàn toàn khác với các duelist còn lại vì tất cả kỹ năng của cô ta đều mang một mục đích là gây sát thương cho kẻ địch trúng phải. Cô nàng Asian đến từ Nhật Bản này đáng là cơn đau đầu của Riot khi cứ nấp mãi nhưng cô ta vẫn mạnh mẽ. Sẽ cực kỳ khó chịu nếu team bạn đang chuẩn bị tấn công về phía một side thì sau đó nhận cho mình một trái lựu đạn, cùng với đó là một con robot lao thẳng về phía team bạn như cảm tử quần, tiêu diệt từ 2 thậm chí là 4 thành viên của team. Nếu bạn đã từng trải qua cảm giác đó thì đó cũng là cảm giác của những người đã yêu cầu Riot nấp vị Asian cực kỳ toxic này. Nói về điểm mạnh của Raze thì chúng ta sẽ có vô số thứ để nói, như khả năng tấn công và phòng thủ của Raze cực kỳ tốt. Raze sẽ có trách nhiệm tìm kiếm và làm mềm đối thủ. Đây là một phần rất quan trọng vì với kỹ năng gây sát thương diện rộng, cô ta có thể hoàn toàn hỗ trợ đồng đội dễ dàng trong việc tiêu diệt đối phương. Không giỏi những tình huống 1vs1 hay 1vs2 như các duelist cùng role, nhưng Raze lại có khả năng hủy diệt từ 2 cho tới 3 người chỉ bằng kỹ năng của mình mà không cần đụng tới súng ống quá nhiều. Nếu thành thục kỹ năng Q, cô này sẽ cực kỳ cơ động và rất khó đoán. Hãy hình dung điều này, bỗng nhiên bạn thấy một Asian bay lên cao, sau đó nã một quả rocket về phía mình, thì bạn đã biết đây không còn là một game bắn súng đơn thuần nữa rồi. Và cuối cùng, kỹ năng Ultimate dù mới bị Riot nerf nhưng vẫn dễ dàng hủy diệt cả team của đối phương nếu đối phương không chú ý và né tránh. Nói về điểm yếu của Raze ta có, cũng như Jet, Raze sẽ không có khả năng hồi phục như Phoenix và Reyna. Do kỹ năng hoàn toàn tập trung vào sát thương nên đôi lúc Raze sẽ bóp và gây sát thương cho đồng đội là điều hoàn toàn dễ hiểu. Và điểm yếu cuối cùng, do không có bomb flash như Reyna và Phoenix cũng như không có kỹ năng quăng mù như Jet, nên việc biến Raze trở thành một tăng cơ dù mang tiếng duelist rất là khó. Nên Raze sẽ vào vị trí second man, đó chính là hỗ trợ những duelist còn lại hoặc đảm bảo tối đa nguồn sát thương của team. Sau đây là những điều cần chú ý khi bạn chơi Raze.
Bạn có thể biến Ray trở thành một vị agent cực kỳ cơ động nếu thành thục kỹ năng kill của cô ta. Hãy chú ý hướng di chuyển của đồng đội để tránh những cái chết thương tâm nhé. Ray sẽ cực kỳ ăn ý với những agent có thiên hướng scouting như Sova hay Cypher. Vì chỉ cần biết đến vị trí thì cô ta sẵn sàng hủy diệt đối phương mình bằng hàng tấn chất nổ. Cuối cùng cũng là điều quan trọng nhất, đừng bao giờ tin con robot của bạn, đôi khi nó bị ngu và không phát hiện ra đối phương. Nên hãy cẩn thận kiểm tra những góc chết bằng chính đôi mắt của bạn nhé, đừng bao giờ tin vào con robot đó. Và đó là tất cả những gì mà tụi mình muốn chia sẻ cho mọi người về hai vị agent có thiên hướng carry mạnh mẽ này. Đây cũng là phần cuối cùng trong series phân tích role cũng như các agent của Nubiland. Tụi mình sẽ tiếp tục những series phân tích về lối chơi, chiến thuật và nhiều thứ nữa trong tựa game Valorant này. Nếu mọi người muốn mình phân tích về bất kỳ điều gì về tựa game Valorant, hãy để lại bình luận và cùng trò chuyện với team Nubiland nhé. Cảm ơn mọi người đã cùng mình đi hết video này. Mình là Cáo, hẹn mọi người ở những video tiếp theo. Bye bye!